chưa mẹ ơi? Hay là mình về đi. Dạo này nó cứ nắng mưa thất thường ấy mà. Lúc nắng lúc mưa. Đúng rồi. Nhà thì bà cháu ngoài kia kìa. Ông ơi, bà bên á. Thoải mái không thấy. Lâu lắm không thấy bạn này chơi. Chào bà. Bà Hồng. Lâu lắm nè. Không gặp nhau. Giờ mới gặp nhau. Thế các bà vào đây ngồi đi ạ. Vâng. Bà ngồi đường nữa. Đây, ngồi đây. Đấy, bà mới rót thôi. Bà đi ở đây chơi, đi đường xa có mệt không? Có. Bà ấy vào nước đi bà. Trời nắng nữa. Thời gian này nắng mưa nó thất thường ấy bà. Đường chơi lắm. Có lúc mưa lúc nắng ấy. Đường khó. Nước đi. Vâng, vào nước đi. Vào nước đi. Cháu mời bà uống nước, mẹ uống nước. Bà ơi, bà đến chơi với cháu cũng mấy ngày rồi ấy, cháu cũng bận không có thời gian thì để đưa bà đi ra nhà bạn của bà chơi. Hôm nay cháu đón bạn của bà vào chơi với bà và hai bà cũng lâu rồi không gặp nhau ấy. Rồi. Bà ở với con gái sướng khỏe nhỉ. Sướng chứ. Bà ở với con gái thì tinh thần bà thoải mái, bà khỏe ra bà. Bây giờ cháu Khang đi tìm được con gái về cũng vui chứ. Vui. Ở với thì sướng. Bây giờ này thì chơi ở với con gái thì ăn được, ngủ được, ngủ khỏe. Sướng. Thế nhìn bà mặt mũi trẻ hẳn, khác hẳn. Con gái mình chăm sóc mẹ luôn, tốt lắm. Thế thì tốt. Dạo này con gái của bà đi lâu lắm rồi nhỉ. Vâng. Bây giờ tìm được thấy nhau thì vui nhỉ. Dạ vâng ạ. Con cũng tìm mẹ suốt mấy chục năm thì cũng may mắn nhờ sự giúp đỡ của anh Khang ấy thì con cũng tìm thấy mẹ của con. Và bây giờ hai mẹ con về dưới thành phố sống rồi. Nhưng mà mẹ con vẫn nhớ ở trên này lắm thì thi thoảng con vẫn đưa mẹ con lên trên này chơi bà. Vâng ạ. Thế thì tốt rồi. Vâng. Cũng khá là lâu rồi thì hai bà không được gặp nhau. Bà ở lại đây chơi với bà cháu bà. Vâng. Thì bây giờ trời vẫn còn sớm đấy. Cháu muốn đi thu hoạch. Cháu được biết là dưới chân núi dưới kia ấy thì có một vườn mít lâu năm bà. Thì cháu muốn tới đó mà thu hoạch mít. Hai bà ở đây chơi hả? Vâng, thì hai bà cũng lâu không gặp nhau thì hai bà cứ ngồi chơi và nói chuyện với nhau. Vậy nhé. Anh hôm nay đi thu hoạch mít đi, thì em có muốn đi theo để trải nghiệm đi cùng anh không? Dạ vâng ạ. Thế thì con ở nhà cũng không là có cái gì việc đâu, thì theo anh Khang đi. Dạ vâng ạ. Vâng. Thế thì để con đi cùng anh Khang để Hai bà khắp chơi ở nhà. Vâng ạ. Thế thì hai bà có chơi ở nhà nhá. Cháu và em là đi thu hoạch mít bà. Thế thì mình đi thật sớm. Cái vườn mít thì nó đi cũng khá là xa. Bà ơi, ở nhà nhá. Bà ơi, bà ở nhà chơi với bà cháu nhá. Vâng. Cháu đi một lúc rồi cháu về thôi bà. Con đi muộn. Vâng. Thế con đi mẹ nhá. Vâng. Bà ở lại chơi với mẹ con nhá. Vâng. Thế đi.
xuống bà nhỉ. Vâng, Còn trẻ nhưng trước kia bà còn trẻ đúng thế. con gái bà mà, mình giống bà. Ừ. Bà ơi, cháu mời hai bà ăn ngô rồi bà. Vâng, Vâng. Hai bà ăn ngô xong ở nhà chơi nhá. Vâng. Vâng. Bà ơi, bà đến đây chơi thì bà cứ thoải mái nhá. Vâng. Bà không phải ngại gì đâu. Ừ. Vâng. Con đi có việc đi thì cứ đi. À vâng. Ừ. Hai bà khác ngồi ở đây chơi nói chuyện. À vâng. Rồi. Bà ơi, bà ở nhà nhá. vâng, cháu đi. Vâng, cháu đi một lúc rồi cháu về thôi. Vâng. Bà ơi, bà ở đây chơi nhá. Vâng. Vâng. Đi chơi cho sớm đi. À, ừ. Đi cho nó sớm nhỉ. Mẹ ơi, con đi đây. Vâng, vâng, con cứ đi đi. Vâng. Đi muộn rồi. Con chào mẹ, con chào bà. Hai bà ngồi ở đây nói chuyện. Vâng ạ. Vâng. Ăn ngon. Vâng, ăn đi. Nó còn mềm nhỉ. Vâng. Ngô còn mềm nhỉ. Ăn ngon ngọt lắm. Ngon lắm. Ừ. Thế bà khác ở nhà, nuôi lợn. Ở nhà. Con đi hết. Ừ, đi hết. Cho 10.000 nhá. Vâng. Ăn rẻ cho. Thế thì cháu đi ra vườn của bà, cháu xem có gặp thứ nào không cháu chụp ảnh cho bà nhé. Ừ đấy, ra ra đi. Nhưng mà cây nó có cao không bà? Cây cũng tạm tạm đấy, cũng Thế là mình phải trèo lên xong phải có cái gì mang xuống chứ nhỉ? đúng rồi. Các cháu phải chuẩn bị dây với Vâng. lại hoặc là có thang. À, Có thang thì đỡ vất vả hơn. thế bà có dây không bà? Bà có đấy. Thế cho bà cho cháu mượn tí. Ở đây bà có cái đoạn dây đây con. Đây có dây đây cháu ơi. À, vâng. Tôi đem dây này đi ra nhá. Cháu đem đi ra ngoài mà buộc. Vâng, vâng. Phải thả ít xuống nó ngon. Vâng, nó bị dập đấy bà nhỉ? Đem Đây rất là- là dập đấy. Đây cái đường xuống này hả? Ở đây cháu cứ đi theo đường này ra vườn đấy. À vâng. Đi bà. Đi ra cho bà thì đi ạ. Đi bẻ quả ngon ngon mà. Vâng ạ. Ngay đây. Chắc là hai quả đấy sắp chín rồi đây nhỉ? Quả đấy chắc chín rồi anh nhỉ? Chín rồi. Đây này, quả này cũng chín rồi đây. Cái này nhiều quả chín đấy nhỉ? Đây này, chắc là hoặc cái này. Cái này chín nhiều. Nhưng mà cao đây mình tặng thế nào được anh nhỉ? Cái này thì chắc phải trèo lên để sẽ là buộc dây rồi hạ xuống. Cái này như vậy anh trèo lên.
Ê, lấy cho anh cái dây với cả con dao nữa. Anh ơi để em tung dây lên nhá. Đây. Em đưa dao này anh ơi. Nặng đấy nhá. Nặng đấy nhá. Vâng. Anh ơi, cây đấy còn quả chín không anh? Hết rồi em ạ. Anh kiểm tra một vòng rồi, không còn nữa. Vâng. Thế thì anh xuống để chuyển sang cây khác đi hái tiếp. À, chắc hái cái này. Còn cái này. Đâu đưa anh giao với cái dây này.
có đeo được bằng đấy không đấy? Chắc là được anh ạ. Không nặng lắm đâu ạ. Chắc mình lấy như này thôi nhỉ? Vâng. Thế còn hai cái quả mà anh để kia lấy chưa? Ô em chưa lấy. Thế rồi để em đi lấy. Hai quả này phải không anh? Đúng rồi.
đi bà. Ngon mà bà. Quả này chín hết rồi. Có quả chín mà. Quả trứng quả không? Quả này chưa? Đây quả này. Đây là quả này chín đấy. Đây quả này chín đấy bà. Quả này như này có bẩn nhẹ nó là Về quả này biết nó giả. À, dai hết đó bà. Đây bà lấy quả này gì? À vâng được. Hết rồi em ơi. Dạ. Còn tối thôi cũng nó lâu vốn túi em nói. Mà lấy ra và xuống mà như tôm tươi. Cái này ngon lắm cô ạ. Đâu? Chảy hết của bà Hoa đi bán đâu. Cái này tối rồi lấy. Bây giờ Bao nhiêu tiền một cân? Bao nhiêu tiền một quả? đâu ạ? Cho bạn cái quả thôi. Cái quả này bây giờ. Lấy quả này hai. Quả này mất rồi ăn tiền quả. Đó chị nhá. Dạ. Em bán theo từng quả thôi, quả 30.000, quả 20.000 có. Dai ạ. Bổ hết ra là làm ăn đi làm. Bé vào đây đứng bé. Em vào đây ăn đứng. Rồi cái cây nữa. Cây nữa à? Đấy nó quanh của mình đâu cô? Mỗi tí con này thôi. Đây là cho tớ thử một tí ở chỗ này xem nào. Bây giờ chỉ đây là hết rồi. Có cây mà tớ đi mua biết nó ra cái gì để khô tay sạch một cái khô cái túi để ra xem phải cắt tay hết ra thành ai nó mua miếng thì bán cũng được. Là cái quả này biết là cây ở đấy. Đây là nhiều hết rồi đây. Đấy, chỉ cái này thôi, đây cầm cái này nó gọi. Đây chị lấy em. Đây chị lấy em để chị 10.000. Ôi, dứa bao nhiêu cô ơi? Dứa 20.000 3 quả. 10.000 quả. Cho cháu có 2 quả kia bạc. Gọt không? Cho cháu quả nó hơi xinh xanh thì lấy 9 quả. Cháu thích quả nào xuống nó chọn đi. Cho cháu một quả này. Hai quả này luôn đi. Quả này à? Vâng. Quả kia thì chỗ kia phải dập. Có không có quả mít mà cũng mấy cân mà chưa bổ đi. Đây này. Dứa bao nhiêu đấy em bán? Con này 10.000, này 20.000 3 quả. Cái gì cứng quá chưa ăn được.
Cái bé như anh ơi. Đây bác mua của mình. Vâng. Vỏ đi nó hết vỏ. Cái này cái mảnh khen. Kìa, mà nó bay vào trong. Nha. Xả mà quay cái vào ấy để đưa lên đấy à? Dạ. Anh gánh giỏi thế. Dạ. Một cái cưng đấy mà gánh nó không rơi à? À không, cháu gánh quen rồi bà. Sao cái bà này mà thì bảo đâu sao đâu. Sao đâu. Ơi. Bánh nào mà lại có sốt không? Cái này là còn một quả này, chúng mình mang về. Dạ ngon. Thế thì lấy cho vào đây để mang về ạ. Chào nhá. Mẹ ơi, con về rồi. Con đây hả? Con về rồi đây. Mẹ với bà lên đây rửa tay để ăn mít đi mẹ ơi. Vâng. Mít này chín ngon lắm rồi. Đây thì em hộ anh bổ mít cho các bà ăn nhé. Vâng ạ. Và thì anh tranh thủ đi chăm cái hoa dầu nước mấy cái hoa. Dạ vâng. Thơm quá.
nhỉ? Vâng. Sáng nay con với cả anh Khang đi thu hoạch mít ngon lắm mẹ. Đấy, bảo ông ăn. Mẹ với bà ăn đi. Ăn mấy đi con cũng ăn đi. Vâng. Ngon nhỉ. Ngon lắm. Con ăn đi. Dạ vâng. Mít ngọt ngon lắm mẹ nhỉ? Ngon. Ngon lắm. Mẹ với bà ăn nữa đi. Vâng. Ăn nhiều ít rồi. Thế bà với mẹ ngồi ở đây nói chuyện xong rồi ăn mít để con đi nấu cơm nhá. Yang hai gì cũng ngủ mà gì cũng nhiều cô cuộn những mật được răng ngay rồi. Ăn là cũng mà ăn đó. Cái loại hoa này nó nở quanh năm đấy. Mà ngày nào nó cũng nở bà. Vâng. Đây là cái hoa này nó rất là đẹp. Đẹp thật. Vâng, nó có nhiều nhiều màu ấy mà. Cái loại hoa này nó dễ sống lắm mà. Này cho lấy hai màu mà. Một màu trắng và một màu đỏ. Nó chung hai màu đi. Vâng. Đây là cứ ngồi chơi tí nữa là được ăn cơm. Cái này nó chỉ một thời gian là nó phát triển nó lại hết ngay. Đấy, chỉ thế này thôi bạn. Nhưng mà nó phát triển là nó sẽ có chuyện ra hoa thì nó sẽ cả tốt hết đỏ một cả ngày. trắng. Vâng. Không có ở tím nhỉ? Không có đâu bạn, mỗi hai màu thôi. Cái màu tím cũng nhìn cũng đẹp. Vâng. Này, tầm 1-2 tuần là nó lại tốt ngay. 2 tuần nọ hoa ngàn. Vâng. Hoa này nó hoa 10 giờ đấy bạn. Cứ 10 giờ là nó nở ấy. Vâng.
Ở nhà bà có nuôi lợn không bà? Có, À, nuôi 2 con. nuôi 2 con à? Vâng. To chưa bà? Tầm khoảng 70 cân đấy. À, thế thì cũng là khá to rồi bà nhỉ? Lợn đen. À, lợn đen à? Ờ, Thế bà để nuôi làm nái hay là nuôi để... À, vâng. để nuôi, chú bảo nuôi làm nái để xem một con. À, cho nó đẻ đúng không bà? Để con nó thích. Vâng. Cháu có một con nó đẻ Nhưng mà bây giờ- nhiều lắm bà. Nhỉ. Vâng. Mấy con lợn rừng của cháu đẹp đấy nhỉ. Vâng. Mấy con ngái, Cháu ạ, cháu có 3 con ạ. 3 con nái. Vâng. Ấy rồi nhỉ. Nó cái Sướng nhỉ. giống lợn rừng này thì có con nó đẻ nhiều, con đẻ ít bà. Vâng. Nhiều ít cũng được, Vâng. nhiều ít cũng tốt thôi. Cháu thì có một con cái đợt vừa rồi ấy, nó vừa đẻ được 10 con đấy bà. Đố Vâng. đời hạ. Vâng. Tôi á? Hôm nay cháu đón bạn của bà vào chơi ấy, bà có thấy vui không? Vui chứ. Vui. Lâu rồi hai bà không gặp nhau ấy nhỉ? Lâu lâu không gặp nhau. Vâng. Thế sáng nay bà vào đây chơi ấy, thì bà cháu đã đưa bà đi tham quan hết nông trại của cháu chưa? Tham hết rồi. Tham hết món con trại. Sướng nhỉ. Vâng, bà biết cháu thật chứ? Sướng lắm. Vâng. Nhìn món lợn thì các kiểu thịt, Vâng. các trái chịu khó làm hết cả. Sướng. Bà ở đây cho nên bà mới được nhàn. Mọi thứ có ngày hôm nay ấy thì cũng là nhờ công lao một phần của bà cháu đấy bà. Bà nhỉ? Cơm chín rồi. Con mời mẹ với bà với anh đi ăn cơm đi. Thế đi, bà. Đi. Đi mời hai bà đi ăn cơm đi.
Đi bà. Gì nhá. Đấy, ông đấy. Bà ngồi bên kia. Đấy, bà ngồi đây thôi. Nóng quá bà đi đâu phải mang quạt nhỉ? Thôi, xong rồi bà vệ cơm cho bà đấy. Này nhiều món ngon đấy bà nhỉ? Ngon. Đây bà, đây của bà đây. Bà, đây của bà đây. Đây còn món nhìn đẹp mắt thế mà nhỉ? Rất là ngon lắm đấy. Mẹ ơi, bánh này. Cái này là bánh làm từ hạt mít đấy. Cái bánh. Còn cái này là xôi mít mẹ ạ. Đây bà ăn thử. Cháu con ăn đi. Vâng. Ăn đi. Vâng ạ, vâng. Nó ăn đó. Vâng. Bánh thơm lắm bà. Thơm. Vâng, chúc với bà nhé. Ngon thật. Vâng. Xôi mít cũng dẻo ngon. Thơm thơm. Mẹ ăn nhiều nhá. Vâng. Con đi hỏi ai mà làm cái món đồ ngon thế nào. Ngày xưa con sống với mẹ nuôi con ấy, mẹ nuôi dạy con làm món xôi mít này đấy mẹ ạ. Vâng. Anh cũng không nghĩ là những món ăn này lại có thể làm được từ mít. Vâng ạ. Còn mít là làm rất là nhiều món ăn. Cái vỏ mít thì mình có thể phơi để làm trà để uống cũng được anh ạ. Vâng ạ. Bà ơi, đây, bà ăn thử món này nhé. Bà. Vâng. Thơm lắm bà. Thơm. Cháu làm đồ ăn ngon. Vâng ạ, vâng ngon thì bà ăn nhiều rồi nhá bà nhá. Ăn á, bà ăn nhiều, cháu cũng ăn đi. Dạ vâng ạ, cháu cũng ăn bà ạ. Em đi nấu ăn ngon lắm bà. Ngon lắm. Ngon thì bà phải ăn nhiều nhá. Đây, bà nhận đây. Còn mấy khi bà đến đây chơi với bà cháu thì bà phải ăn thật nhiều vào. Ăn nhiều bà, để chơi bà ăn nhiều lắm. Vâng, Ăn ngon. vâng. Bà ơi, bà ăn đi. Bà Hồng, đứa cháu đi giờ biết làm ăn ngon quá nhỉ. Vâng. Bà con đi bà nuôi thì bà nuôi nó dạy nó biết làm các kiểu ăn ngon thật. Ngon thật. Ừ. Mà bà để chơi con gái của bà làm biết làm ăn Vâng. các thứ Các ăn loại ngon. thì biết làm hết. Đấy, em ăn này. Dạ vâng. Hôm nay theo anh thu hoạch thì chắc cũng mệt rồi, ăn cũng ăn nhiều mà. Vâng ạ. Bà ơi, bà ăn nhá. Mẹ ăn cơm để con lấy cho cái này nhá. Bà ơi, bà ăn thế này. Bà không ăn. Này ngon đấy. Ngon. Vâng. Ngon thật. Cháu lấy cơm cho bà nhá. Đu ít thôi. Đu Bà nhiều. ơi, bà ăn nhiều vào. Ăn được. Đu. Được Không bà đến chơi với bà cháu mà lại đói thì nó không được đâu ấy. Con đói à? Vâng. Bà phải ăn nhiều ạ. Như hôm nay con làm nhiều thức ăn lắm đấy, không ăn lại thừa mẹ ạ. Bà cũng ăn nhiều nhá. Không là tí nữa lại thừa thức ăn đấy bà ạ. Vâng, bà ăn cứ, bà ăn nhiều. Thấy ngon, cháu làm ăn ngon, ăn nhiều.